Build PC 2026 thì cần bao nhiêu tiền? Theo tôi là 7 đến 10 triệu để dùng cho chuyên văn phòng, 15 cho đến 20 triệu là chơi game tầm trung, còn 30 cho đến 40 triệu anh em chuyên về đồ họa 3D, 4K, 2K. Tại sao tôi lại đưa ra cái mức giá lại hơi cao như vậy? Bởi vì linh kiện chính hãng bao giờ nó cũng đảm bảo hơn những linh kiện không chính hãng rất là nhiều nhé. Tuy là linh kiện chính hãng thì nó cao hơn một chút, nhưng mà nó về sau thì nó sẽ đổi lại được cái sự ổn định cho công việc, hoặc là anh em chơi game hoặc là trải nghiệm. Thì tôi nghĩ là một khoảng đó thì hoàn toàn xứng đáng.